Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn cách đưa data cat vào trong Java 4. Thì đầu tiên các bạn vào Kibblend, chọn vào mục guide đôi dự. Ở đây là cái chỗ folder mà các bạn cần để đưa vào data cat vào. Thì các bạn tìm đến cái thư mục mà bạn lưu cái data cat đó. Mình để ở D. Ok, đây cái bản A01 này là mình cần đưa vào. Thì ở dưới này nó có các file để nhận như là DIF hay GPLU, DWG thì các bạn có thể đưa vào trong data cat. Các bạn mở ra. Đây, nó hiện lên cái file cat mà các bạn vừa mở. Xong phía góc trái màn hình nó bảo các bạn là chọn điểm đầu tiên. Thì các bạn lưu ý là chọn một cái điểm nằm giao giữa hai trục. Mình sẽ chọn điểm thứ nhất nằm giao giữa trục Y1 và X1 ở đây. Đây điểm thứ nhất. Điểm thứ hai. Cái điểm thứ hai các bạn lưu ý là không được chọn cùng trên một đường thẳng. Ví dụ mình sẽ chọn ở điểm này đi. Thì nó cùng trên một thẳng thì nó sẽ báo lỗi. Các bạn hãy chọn một điểm nằm khác cái đường thẳng này, đó là giữa giao giữa trục X2 và Y2 này. Đây các bạn chọn điểm thứ hai đây. Sau đó các bạn dùng chuột phải, đè chuột phải và quét cái phần mình cần chọn. Các bạn bấm OK. Đó. Khi vào đây thì các bạn sẽ chọn vào đúng vào hai cái điểm mà mình vừa chọn lúc nãy, đó là X1 điểm thứ nhất là X1 Y1. Rồi, điểm thứ hai là X2 Y2. Rồi. Khi xong, tại vì mình chưa bật cái hồ sơ sen ở đây lên nên nó chưa hiện ra. Các bạn bật lên và OK. Đấy. Thì khi mình đưa vào thì nó sẽ hiện lên như thế này. Các bạn có thể vào trong chỗ layer ở đây để đổi màu của nó. Đây, cái data mình đưa vào là đây, mình sẽ đặt tên nó là 1FL màu. Các bạn chọn màu nào cũng được, mình sẽ chọn màu này. Sau bạn chọn OK. Đây, thì khi xong, các bạn đã đưa được cái data cat vào trong Delphore rồi. Các bạn muốn tắt nó đi ấy, thì các bạn lại chọn vào layer. Sau đó các bạn bỏ cái tick đi thì nó sẽ tắt đi. Rồi. Bài học của mình đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn các bạn.